Và sau đây xin mời thầy đạo Gaston và mục sư Jackie xin lên để chia sẻ lời Chúa. Je vous place à Gaston et à Jackie pour le message des hommes. Một lần nữa xin kính chào hội thánh. Je vous salue tous, frères et sœurs. Tối nay thì tôi có một giấc mơ. Hier soir, j'ai eu un rêve. Tôi không biết sao, tôi không nghĩ đến mà tôi lại mơ khi tôi đến nhà thờ này không có ai hết. Je n'y pensais pas, mais quand je venais à cette église, dans cette église, il n'y avait personne. Nhưng sau đó khi tôi cầu nguyện thì trong lòng tôi như có tiếng của Chúa vang lên. Après avoir prié, dans mon cœur s'élevait une voix de Dieu. Chúa nói rằng những người đến nhà thờ họ không đến để nghe và gặp tôi. Il me disait, les gens qui arrivent et qui viennent à l'église ne viennent pas pour me rencontrer moi, Nhưng họ đến để thờ phượng và nghe lời Chúa. mais ils viennent pour adorer le Seigneur et écouter la parole de Dieu. Thì sau đó rồi tôi vững tâm tôi đến đây cũng sớm 9 giờ 9 giờ rưỡi. Et j'étais tranquille de nouveau dans mon cœur et je venais ce matin très tôt vers 9h30. Và bây giờ tôi càng vững tâm hơn khi tôi nhìn thấy quý vị. Et je suis encore plus rassuré ce matin de vous voir tous présents ici. Để bắt đầu tôi xin cầu nguyện trước khi bài giảng. Avant cela, je voudrais prier. Xin quý vị hiệp ý cùng tôi. Prions. Kính lạy Chúa, xin dọn sẵn tinh thần và tâm linh chúng con để học và hiểu lời Ngài sáng nay, hầu cho tất cả chúng con có thể trở thành người giúp việc trung tín và ngay lành theo ý Chúa. Seigneur, prépare mon esprit et le cœur de tous ceux qui sont présents ce matin pour leur permettre d'écouter et de comprendre ta parole sous forme de la prédication. Ta parole est ce que notre esprit comprend et notre cœur ressent, que ne soit pas un intellectualisme mort, mais une proclamation vivante de ton amour. Amen. Nhưng chúng ta thấy rằng sự tin cậy nó rất là quan trọng. Nous voyons donc que la fidélité est très importante. Tôi nhớ lại cách đây cũng hơn 50 năm có một câu chuyện. Je me suis souvenu il y a une cinquantaine d'années d'une histoire. Người giúp việc thì chúng ta biết rằng có rất nhiều, nhất là khi họ ở lâu năm thì chúng ta hoàn toàn tin cậy nơi họ. Nous connaissons tous nous avons tous l'expérience des serviteurs et surtout ceux qui sont avec nous depuis longtemps et grâce à ce nombre d'années, nous avons confiance en eux. Gia đình tôi có một người giúp việc, đúng hơn là chị làm hết, chị làm bếp, chị giữ luôn cho chúng tôi lúc nhỏ. Dans ma famille, j'avais aussi une domestique qui faisait tout, à manger, s'occuper des enfants, tout ce qui est dans la maison. Mà có một hôm đó tôi không biết sao chị xin nghỉ việc và chị biến mất luôn. Et je ne savais pas un jour, enfin une nuit, elle a fait demander de démission, a donné sa démission et après elle a disparu complètement. Và sau đó thì má tôi có kể lại cho tôi. Et après cela, ma mère m'a raconté ceci. Má tôi đó thì tánh tình rất khó khăn, hay kiểm soát từng ly từng tí. Ma mère a un caractère très difficile qui contrôle tout pour les moindres choses. Và tôi nhớ rằng má tôi hay cằn nhằn đó là bà hay cho ba tôi hộp dầu thơm, bà cứ nói là dầu này ông xức hay là ông tắm rồi không nó hết nhiều quá. Et je me souvenais que ma mère reprochait toujours à mon père concernant un parfum, genre un petit peu shampoing ou savon. Et elle lui posait la question, mais c'est pour parfumer ou pour prendre le bain avec, tu descends rapidement cette bouteille. Dĩ nhiên ba tôi thì kể lại nó không có, và má tôi đã bắt đầu nghi ngờ, và một buổi nói má tôi đã mở cái vali
của cái chị đi làm lúc chị đi chợ. Et ma mère était pas du tout, ne croyait pas du tout à ce que disait mon père et contrôlait un jour, elle regardait et ouvrait une valise de la domestique en question. Và má tôi đã thấy có một cái chai dầu, tức mỗi ngày khi chị làm việc dọn dẹp chị đã xớt từng chút. Et cette domestique était partie, c'est pour ça qu'elle pouvait ouvrir sa valise et elle constatait qu'elle avait dans sa valise une petite bouteille de ce parfum. Justement, elle en versait petit à petit chaque jour. Nhưng mà má tôi không kể lại chuyện này cho ai hết, ngay cả ba tôi cũng không biết. Má tôi đã lặng lẽ rót dầu trở lại, lấy bớt. Et elle ne disait rien, ni à son mari, ni à qui que ce soit. Mais par contre, elle reversait cette huile odorante dans sa bouteille, la remplissant de nouveau et donc enlevant l'huile qu'avait pris cette domestique. Và quý vị đã hiểu rằng ngay bữa hôm sau thì chị đó đã xin nghỉ việc và không nói tiếng nào, và má tôi chỉ nói bằng lòng, trong khi đó ba tôi cứ hỏi tại sao, muốn lên lương, muốn cho thêm tiền hay gì, bất kỳ gì, nhưng mà chuyện đã xảy ra một cách rất êm đẹp, không có một cái scandale gì cả. Et donc elle est partie sans rien dire et ma mère était d'accord pour son départ, mais mon père ne comprenait pas, il ne savait pas si c'est le salaire qui n'allait pas ou quoi que ce soit. Như vậy chúng ta thấy rằng tìm một người giúp việc mà trung tín và ngay lành rất là khó. Nous voyons que c'est difficile de trouver quelqu'un, un serviteur dont nous avons confiance. Và hôm nay chúng ta hãy cùng nhau suy gẫm phân đoạn Kinh Thánh này khi chúng ta vừa đọc. Et aujourd'hui, méditons ensemble sur ce passage biblique. Chúng ta thường sắp xếp thứ tự ưu tiên công việc rồi mới quan tâm đến con người. Habituellement, nous organisons le travail par ordre de priorité. D'abord selon des critères de compétences, puis viennent ensuite les qualités humaines. Nhưng Đức Chúa Trời lại chú ý đến con người, sau đó mới đến công việc. Mais Dieu, au contraire, privilégie les qualités humaines par rapport aux compétences. Chúng ta thường tìm đến một vị giáo sư giỏi, một người bác sĩ tài ba hay một anh công nhân cần cù chăm chỉ, có nghiệp vụ, làm việc tốt, chất lượng cao, đạt hiệu quả cao. Nhưng mà đời sống gia đình đạo đức của anh ta ra sao? Ở đâu, địa phương nào, bản chất tánh tình anh ta ra làm sao thì chúng ta chẳng hề quan tâm. Miễn sao anh ta đạt được công sức cao là được rồi. Souvent, nous recherchons un professeur compétent, un médecin talentueux et un laborieux ouvrier travailleur. Les professionnels travaillant bien et dont la qualité fournie est performante à rendement élevé. Par contre, nous ne sommes pas intéressés par le reste de sa vie de famille, par sa probité, par son comportement dans son habitat, ni par ses qualités humaines du moment qu'il atteint une productivité élevée. Đối với Đức Chúa Trời thì Ngài lại chú ý đến con người trước khi Ngài có thể đặt cách giao phó công việc cho họ, và Ngài cần một người giúp việc trung tín, ngay lành. Dieu, contrairement aux humains, porte son choix d'abord sur les valeurs humaines, avant celui de l'aptitude. Il a besoin d'un serviteur fidèle et bon. Điều thứ nhất, kẻ giúp việc trung tín ngay lành thì câu 6 có viết: con sẽ nên kẻ giúp việc ngay lành của Đức Chúa Giêsu Christ, được nuôi bởi các lời của đức tin và đạo lý lành mà con đã theo. Le premier point, c'est le bon et fidèle serviteur. Cela est décrit dans le verset 6 que nous pouvons lire. Tu seras un bon ministre de Jésus-Christ, nourri des paroles de la foi et de la bonne doctrine que tu as exactement suivie. Và đây là điều mà chúng ta hãy cùng nhau thử suy nghĩ. Hết thảy chúng ta ai cũng muốn bắt tay vào công việc hầu việc Chúa. Chúng ta cố gắng muốn dự phần vào công việc của nhà Đức Chúa Trời, nhưng chúng ta lại không chuẩn bị dọn mình thật xứng đáng. Voilà ce que nous essayons de penser tous ensemble. Tout le monde veut se lancer dans le service du Seigneur. Nous essayons de prendre part aux œuvres de Dieu, mais nous ne sommes pas préparés dignement dans la purification. Trong Kinh Thánh, Chúa Giêsu có dùng một ví dụ để nói lên câu này. Cây tốt thì không sanh ra trái xấu, và cây xấu thì chẳng sanh ra trái tốt. Và
chữ tốt, chữ nghe lành ở đây muốn nói lên phẩm chất của con người. Dans la Bible, Jésus a utilisé une parabole pour dire que tout bon arbre porte de bons fruits. Mais le mauvais arbre porte de mauvais fruits. Un bon arbre ne peut porter de mauvais fruits, ou un mauvais arbre porter de bons fruits. Tout arbre qui ne porte pas de bons fruits est coupé et jeté au feu. C'est donc à leurs fruits que vous les reconnaîtrez. Donc ici, les mots bon et fidèle veulent dire la qualité de l'homme. Trong câu chuyện về những ta lăng đây là một cái sức nặng mà đó ngày xưa vậy bác, một ta lăng thì khoảng 30 kg. Trong câu chuyện những ta lăng quen thuộc mà chúng ta từng biết, một người chủ giao cho cái đầy tớ những ta lăng, có người thì được 10 ta lăng, kẻ 5 ta lăng, người khác thì chỉ được có 1 ta lăng. Mà nhưng khi phải khai trình công việc thì người chủ không đánh giá vào số ta lăng nhiều hay ít, nhưng lại đánh giá cùng một kết quả như nhau. Đó là câu hỡi người đầy tớ ngay lành trung tín, được lắm. Dans l'histoire des talents que déjà nous connaissons tous, un maître confie à ses serviteurs des talents. C'est une unité de monnaie ancienne, pesant environ une trentaine de kilos. Et dans cette histoire, nous voyons que l'un reçoit 10 talents, l'autre serviteur 5 et un autre un seul talent. Au moment où chaque serviteur devait rendre compte de leur gérance, le maître n'évalue pas leur travail en fonction de la qualité des talents. Ces talents acquis, puisque chaque serviteur reçoit une évaluation identique par cette expression, c'est bien bon et fidèle serviteur. Từ người được giao việc nhỏ đến người được giao việc lớn, Ngài không coi trọng chức vụ, không đo lường địa vị, không kể đến vị trí, chức tước, quyền hạn, công việc được giao. Tại sao Ngài không đặt trọng những vấn đề này khi khen thưởng, mà Ngài lại chỉ đặt trọng về vấn đề ngay lành trung tín thôi? Câu hỏi này chúng ta thấy được giá trị thật sự của sự ngay lành trung tín mà Chúa Giêsu đòi hỏi nơi người giúp việc cho Ngài. Pour chaque serviteur qui se voit confier un travail du moins important au plus important, le critère d'appréciation de notre Seigneur ne porte pas sur leur qualification professionnelle ou leur position sociale. Il ne tient pas compte de la situation, du titre, de l'attribution ou du travail confié. Pourquoi Dieu ne porte-t-il pas attention à ces critères dans ses récompenses? Pourquoi met-il en avant la bonté et la fidélité? Cherchons d'abord la cause et analysons ce critère de bonté et de fidélité, et nous comprenons ensuite la véritable valeur de la bonté et de la fidélité demandée par Jésus à celui qui se met à son service. Mỗi người chúng ta đều hầu việc Chúa trong những cơ hội khác nhau, trong những hoàn cảnh khác nhau, gặp những khó khăn, thuận lợi khác nhau. Nhưng hai điều quan trọng mà Chúa muốn chúng ta đặt ra để xem xét con người chúng ta, đó là thật sự chúng ta có ngay lành và trung tín hay không. Chacun de nous sert le Seigneur dans différentes occasions, différentes circonstances, difficiles ou propices. Mais il existe deux critères importants sur lesquels Dieu désire que nous prenions en compte pour nous examiner nous-mêmes. Sommes-nous vraiment bons et fidèles? Chữ kẻ giúp việc ngay lành được dịch một cách dễ hiểu, tức là người phục vụ tốt. Chữ ngay lành phục vụ tốt đó nói lên một người được Chúa chấp nhận và chọn lựa. L'expression bon serviteur peut être traduite d'une manière plus compréhensible comme le serviteur qui offre le bon service. Les mots bon et bon service signifient qu'une personne est sélectionnée et choisie par le Seigneur lui-même. Trong Timôthê 2 đoạn 2 câu 15 xin đọc: chúng ta phải trở thành một người làm công không chịu trách được. Chúng ta phải chuyên tâm trở nên người làm công không chịu trách được, tức là chúng ta phải là người được Đức Chúa Trời chấp nhận, được Đức Chúa Trời kể là người xứng đáng để Chúa giao công việc nhà Ngài dành cho người đó. Lisons dans l'épître de Paul à Timothée, deuxième épître, chapitre 2, verset 15. Nous devons devenir un ouvrier de Dieu irréprochable. Voici ce qu'il dit. Applique-toi à rester irréprochable,
Que ton ambition soit de pouvoir te présenter devant Dieu en homme digne d'approbation. Efforce-toi d'être à ses yeux un bon ouvrier. Nous devons nous consacrer à devenir des ouvriers de Dieu irréprochables. Autrement dit, nous devons être acceptés par Dieu et être dignes pour qu'il nous attribue des tâches que nous seuls avons à accomplir. Đó là điểm mấu chốt đầu tiên trong phẩm chất người giúp việc Chúa. Được sự xác nhận, được sự chấp nhận của Chúa, chúng ta sẽ trở thành người giúp việc ngay lành trung tín cho nhà Ngài. C'est le premier point crucial de qualité requise d'un serviteur de Dieu. Et par l'acceptation et la confirmation de Dieu, nous deviendrons ses bons et fidèles serviteurs. Điểm mấu chốt tiếp theo để có sự chấp nhận của Chúa là chúng ta cần phải là người giữ mối tương giao tốt với Chúa. Có như vậy chúng ta mới đủ sức mà hầu việc tốt công việc nhà Ngài và nghe nhận được sự dẫn dắt của Thánh Linh. Và mối tương giao này là phải học Kinh Thánh, cầu nguyện với Ngài, vâng phục và làm theo Đức Thánh Linh dẫn dắt. Le deuxième point crucial pour être accepté de Dieu est que nous devons entretenir une bonne relation de communion avec lui pour que nous puissions à la fois accomplir un bon travail au sein de sa maison et être à l'écoute de son Esprit Saint. Cette communion passe par l'étude de la Bible, par la prière, par l'obéissance, afin d'agir selon l'Esprit Saint. Và khi Samuel đến để tìm ai là người mà Chúa muốn sức giàu, Samuel nghĩ rằng các anh của David đều là những người có thể lên làm vua được. Nhưng trong sự đặt cách chọn lựa của Chúa thì trong dòng các anh em đó tất cả đều là những người không xứng đáng. Và Chúa đã bày tỏ cho Samuel biết khi Samuel cầu nguyện với Ngài là tả hình dáng mà Ngài muốn chọn làm vua là Saul cho Samuel. Nous nous souvenons de l'histoire de Samuel qui recherchait le roi, une personne pour donner l'onction et qui deviendra roi d'Israël. Et il n'a pas trouvé parmi les différentes personnes quelqu'un extérieurement semble convenir, mais en réalité ne convient pas aux yeux de Dieu. Et en fin de compte, c'est Dieu qui a révélé à Samuel quelle était l'image de cet homme qui devait être roi, et c'est le premier roi d'Israël, qui est Saül. Con người chúng ta thường hay đánh giá nhận xét một người theo cái nhìn bề ngoài, nhưng Chúa là người thấy được bề trong tấm lòng của mỗi anh chị em chúng ta. Souvent, nous évaluons une personne à travers son apparence extérieure, mais le Seigneur voit jusqu'au fond du cœur de chacun d'entre nous. Hầu việc Chúa mà thiếu sự chân thật hay thiếu sự nghe lành là không thể được. Chúng ta có thể khiếm khuyết nhiều điều, nhưng chúng ta không thể thiếu sự nghe lành, bởi vì Chúa chúng ta là đấng chân thật và nghe lành, nên chúng ta bắt buộc phải chân thật và nghe lành như Ngài. Sans être sincère ou bon, nous ne pouvons pas servir Dieu. Beaucoup de choses peuvent nous manquer, mais pas la bonté, parce que notre Seigneur est vérité et bonté. C'est pourquoi nous devons être comme lui, bons et fidèles. Trong Khải Huyền đoạn 19 câu 11 đã bảo rằng: bây giờ tôi thấy trời mở ra và có một con ngựa bạch hiện ra. Đấng cưỡi ngựa ấy gọi là đấng trung tín và chân thật. Ngài lấy lẽ công bình mà xét đoán và chiến đấu. Les révélations de Dieu à l'apôtre Jean, décrit dans l'Apocalypse chapitre 19-11, dit ceci: Puis je vis le ciel ouvert, et voici parut un cheval blanc. Celui qui est monté s'appelle fidèle et véritable, et il juge et combat avec justice. Thực tế cho thấy rằng nhiều con cái Chúa hầu việc Chúa nếu thiếu khả năng phục vụ, Chúa sẽ ban cho họ. Thiếu cơ hội hầu việc, Chúa cũng sẽ ban cho. Thiếu phương tiện phục vụ, Ngài sẽ cung cấp phương tiện. Nhưng nếu thiếu sự nghe lành thì Ngài không thể chấp nhận được. La réalité montre que si nous, chrétiens, qui servons le Seigneur, nous manquons de capacité de service, Dieu nous la donnera. Si nous manquons d'occasion de servir, Dieu nous la créera.
Sinon, nous manquons de moyens, Dieu les fournira. Mais le manque de bonté et de fidélité ne sera pas acceptable. Ngài buộc và muốn chúng ta phải chân thật, ngay lành và trung tín trong công việc hầu việc Ngài. Il exige et veut que nous soyons sincères, bons et fidèles dans notre service envers lui. Chúng ta có thể lấy ví dụ của các hội thánh. Thứ nhất là trong Cô-rinh-tô nhất đoạn 5 câu 1, 2 và câu 11, 13 tôi xin đọc. Có tin đồn rằng khắp nơi trong anh em có sự dâm loạn đến thế, dẫu người ngoại đạo cũng chẳng có giống như vậy. Là đến nỗi trong anh em có kẻ lấy vợ của cha mình. Anh em còn lên mình kiêu ngạo. Anh em chẳng từng buồn rầu hầu cho kẻ phạm tội đó bị trừ bỏ khỏi vòng anh em thì hơn. Nhưng tôi viết khuyên anh em đừng làm bạn với kẻ nào tự xưng là anh em, mà là gian dâm hoặc tham lam, hoặc thờ hình tượng, hoặc chửi rủa, hoặc sai xưa, hoặc chắc bóp, cũng không nên ăn chung với người thể ấy. Phân đoạn kinh thánh này được xem như là loại người đóng kịch giả hình trong hội thánh Cô-rinh-tô ngày xưa. Nous voyons cette réalité dans quelques exemples d'églises. Nous voyons ici dans l'église de Corinthe, l'épître de Paul aux Corinthiens, première épître, chapitre 5, versets 1 et 2. On entend dire généralement qu'il y a parmi vous de l'impudicité, et une impudicité telle qu'elle ne se rencontre pas même chez les païens. C'est au point que l'un de vous a la femme de son père. Et vous êtes enflé d'orgueil, et vous n'avez pas été plutôt dans l'affliction, afin que celui qui a commis cet acte fût ôté du milieu de vous. Maintenant, ce que je vous ai écrit, c'est de ne pas avoir des relations avec quelqu'un qui, se nommant frère, est impudique, ou cupide, ou idolâtre, ou outrageux, ou ivrogne, ou ravisseur, de ne pas même manger avec un tel homme. Nous pouvons voir par ce passage que les chrétiens de l'église de Corinthe étaient des comédiens hypocrites. Ngày nay chúng ta chứng kiến rất có nhiều con cái Chúa đóng kịch rất giỏi. Họ lừa dối, họ luồn cái lá thời chống chế, họ mưu mô xảo quyệt, tính toán hơn thua với nhau. Họ làm đủ mọi cách diễn kịch theo hoàn cảnh rất hay. Họ không có sự nghe lành với anh em, mà thậm chí có khi còn đóng kịch ngay cả với Chúa. Và kể từ khi được giao việc nhà Chúa cho đến khi kết thúc công việc, được con người ca thán chúc tụng khen ngợi. Tuy nhiên, Chúa đều biết và đều đứng trên sự chân thật nghe lành mà đánh giá. De nos jours, nous découvrons que beaucoup de chrétiens sont des comédiens talentueux. Ils trompent, ils se faufilent, ils ont tort mais sans défendre. Ils créent des intrigues et complotent. Ils sont calculateurs entre eux. Ils font toutes sortes de manœuvres pour jouer la comédie selon les circonstances. Ils manquent de sincérité et de bonté envers leurs propres frères et sœurs, mais pire encore, ils jouent même la comédie avec Dieu. Depuis le début du service jusqu'à la fin du service, ils ont reçu des éloges, des louanges, des félicitations. Bien sûr, Dieu le sait et juge sur la vérité et la bonté. Bằng con mắt con người thì chúng ta dễ lầm khi nhận thấy họ là một người rất chân thật, diễn kịch trơn tru bài bản, nhưng với Chúa, Ngài sẽ nhìn thấy sự thiếu chân thật, thiếu nghe lành của họ Ngài. Par nos yeux humains, nous nous trompons facilement à travers l'apparence très sérieuse et sincère de ces comédiens qui jouent leur rôle très habilement. Mais Dieu verra immédiatement un manque de netteté et de bonté de leur part. Chúng ta ở đây chỉ cần cư xử thiếu sự thành thật với nhau, chúng ta đã không thể nào chấp nhận được rồi. Huống chi thiếu sự chân thật, trung tín đối với Đức Chúa Trời thì làm sao Ngài dung thứ được? Même pour nous, entre nous ici, nous ne pouvons accepter le manque de sincérité, d'honnêteté, de fidélité. Alors, comment Dieu peut-il les tolérer? Chúng ta nhớ lại câu chuyện của Ananias và Sapphira trong công vụ các sứ đồ. Chắc quý vị nhớ câu chuyện những người dâng hiến đã bán ruộng bán đất và sau đó khai dâng hiến 10 nhưng mà chỉ dâng hiến có 1. Regardons encore une autre histoire dans l'Église, l'histoire d'Ananias et de Sapphira que probablement vous connaissez.
Eux aussi vendaient un terrain, mais ils en partageaient le prix en deux, remettant une partie aux apôtres et gardant l'autre pour eux-mêmes. Ta xem trong Hebrew đoạn 9 câu 14. Huống chi huyết của Đức Đấng Christ là đấng nhờ Đức Thánh Linh đời đời dâng chính mình không tùy tích cho Đức Chúa Trời thì sẽ làm sạch lương tâm anh em khỏi công việc chết, đặng hầu việc Đức Chúa Trời hằng sống là giường nào. L'épître de Paul aux Hébreux, chapitre 9, verset 14, dit « Combien plus le sang de Christ, qui par un esprit éternel s'est offert lui-même sans tâche à Dieu, purifiera-t-il votre conscience des œuvres mortes, afin que vous serviez le Dieu vivant. » Trước nhất xin Chúa cho chúng ta luôn trở nên chân thật nghe lành với công việc của Chúa. Và sau đó chính Chúa sẽ chọn chúng ta để chúng ta trở nên người giúp việc nghe lành cho Ngài. Tout d'abord, que le Seigneur nous accorde d'être toujours vrai, authentique, bon et fidèle dans son œuvre. Ensuite, le Seigneur nous choisira pour que nous devenions son bon et fidèle serviteur. Thế thì muốn trở thành người giúp việc nghe lành chúng ta phải làm gì? Ainsi, pour devenir un bon et fidèle serviteur, que devons-nous faire? Phải tập tành tinh kính với Chúa. Il faut être bon et fidèle envers Dieu. Nghĩa là chúng ta phải bám sát hai điều: từ bỏ và nhận lấy. C'est-à-dire que nous devons faire deux choses, repousser et recevoir. Điều thứ nhất phải biết từ bỏ, đây là thái độ tiêu cực cho chính mình. Tout d'abord, il faut savoir renoncer ou repousser. C'est une attitude passive de soi. Chữ từ bỏ ở đây là gì? Là lánh xa, là đừng phí thời giờ vô ích, đừng phí thời giờ ích lợi của mình vào những việc vô bổ. Là phải biết quay mặt, nói không trong những trường hợp thích ứng. Que signifie le mot repousser ou renoncer? Il veut dire qu'il faut s'éloigner, de ne pas perdre du temps en vain. Ne perdez pas votre temps pour des choses inutiles. Et il faut savoir tourner le dos et dire non selon les cas. Chúng ta không chịu tránh xa, không chịu từ bỏ đi những điều dung tục, những chuyện phím hư ngụy phàm tục. Giống như chuyện bịa của bà già, ở đây chữ bà già Paul đã sử dụng, nhưng mà tôi nghĩ rằng không phải là bà già nào cũng nói chuyện bịa. Bịa ở đây không có thật mà tạo lên để làm những mẫu chuyện bàn tán hư ngụy phàm tục qua lại với nhau, thì không nên có trong những người giúp việc nghe lành Đức Chúa Trời, mà phải từ bỏ, khước từ chúng Ngài. Si nous ne voulons pas nous éloigner et renoncer à des futilités, des ragots, des commérages de vieilles femmes, quoique toutes les vieilles femmes ne racontent pas des commérages, et l'apôtre Paul emploie cette image de vieilles femmes, concernant les affabulations ou des histoires colportées, nous ne devons pas faire partie des serviteurs de Dieu. Il faut les rejeter et décliner immédiatement tout contact avec eux. Vì đó là những điều ngăn trở để trở thành những người giúp việc nghe lành Đức Chúa Trời. Car ces choses sont justement une barrière pour ceux qui veulent servir le Seigneur. Chúng ta có nhiều vấn đề cần phải từ bỏ trong đời sống chúng ta, và mỗi người có nhiều vấn đề từ bỏ khác nhau. Nhưng từ bỏ để trở thành người hầu việc nghe lành thì nên từ bỏ những quan điểm, những lời nhận xét, những đòi hỏi, những mẫu chuyện không đầu không đuôi, những sự chấp nối riêng tư cá nhân. Do đó chúng ta cần phải mạnh dạn chọn lọc và biết cắt đứt đúng lúc để tập tành sự từ bỏ mà trở nên người giúp việc nghe lành. Nous avons beaucoup de mauvaises habitudes à abandonner dans notre vie. Chaque personne en a de nombreuses et différentes à renoncer. Si renoncer à ces mauvaises habitudes me permet de devenir un bon et fidèle serviteur, il faut le faire. Des habitudes telles que les jugements, les revendications, les histoires futiles, ni queue ni tête, des histoires somme toute personnelles, etc. Par conséquent, nous devons être fermes et savoir les sélectionner pour les abandonner au bon moment. Tout ceci est pour nous entraîner à les repousser afin de devenir de bons et fidèles serviteurs. Có những người từ chối, không muốn từ bỏ những thói quen, tập tục của bản thân mình. Họ thích tiêu hao năng lượng cho những chuyện hư không nhiều quá, nên khó đạo luyện mình trở nên người phục vụ Chúa.
Do đó cần phải quyết định từ bỏ đi thói quen đó thì mới tập tành làm thành kẻ giúp việc ngay làm. Il y a ceux qui refusent d'abandonner leurs mauvaises habitudes. Ils aiment dépenser beaucoup d'énergie pour des histoires futiles, ce qui ne les aide pas à se former et à devenir des serviteurs de Dieu. Il faut se décider d'abandonner cette habitude pour pouvoir s'exercer à devenir un serviteur bon et fidèle. Dĩ nhiên trong ngày phán xét tương lai, trong cái nhìn của Chúa thì sự đánh giá phán xét của Ngài dành cho chúng ta rất là chuẩn xác. Tòa án Đấng Christ sẽ phơi bày mọi sự tối tăm ra nơi sáng láng. Bien sûr, au jour du jugement dernier, au regard de Dieu, son jugement et son évaluation pour nous sont très précis et très justes. Le tribunal du Christ exposera chaque chose cachée à la lumière. Như hình ảnh của hội thánh Cô-rinh-tô, những cơ đốc nhân trong hội thánh Cô-rinh-tô sống thác loạn trong thực trạng ganh ghét, chia rẽ, tranh chấp, cãi lẫy thờ hình tượng, kiêu ngạo, xung đột, nói xấu lẫn nhau, kiện tụng nhau. Và sứ đồ Phao-lô đã nói rõ thực trạng đau buồn của hội thánh Cô-rinh-tô và cũng chỉ cho họ những biện pháp để thay đổi thực trạng đó. Hội thánh Cô-rinh-tô cũng là hình ảnh của không ít những đời sống của hội thánh ngày hôm nay. Nous voyons dans l'exemple des chrétiens de Corinthe qui menaient une vie de décadence dans la haine, la division, les conflits, l'idolâtrie, l'orgueil, la calomnie, les litiges. L'apôtre Paul décrit clairement le triste état réel de l'Église et leur montre aussi les manières de changer cette situation. L'Église corinthienne reflète aussi l'image de nos églises aujourd'hui. Rõ ràng chúng ta thấy rằng tòa án dư luận thì chúng ta không hề sợ. Tòa án chính quyền chúng ta thấy hành động không công bình, chẳng tốt đẹp gì. Tòa án lương tâm của mình cũng chưa chính xác. Nhưng tất cả chúng ta đều phải đối diện với tòa án Đấng Christ. Ngài sẽ phơi bày mọi sự xấu xa tối tăm ra trước ánh sáng của Chúa Trời và chắc chắn chúng ta không thể nào chối cãi được. Nous voyons clairement ceci. Du tribunal de, qu'en dira-t-on, nous n'avons pas peur. Du tribunal du pouvoir public, souvent, il n'est pas juste. Il n'a rien à être envieux. Le tribunal de notre âme et conscience, il n'est même pas exact. Mais nous devons tous comparaître devant le tribunal de Christ. Il exposera toute laideur et obscurité à la lumière de Dieu. Et ce qui est sûr, c'est que nous ne pourrons pas nier. Chúng ta hãy từ bỏ những gì hư ngụy phàm tục không ích lợi cho đời sống của chúng ta, thì chúng ta mới trở thành người hầu việc nghe lành được. Và hơn thế nữa, Ngài đòi hỏi người hầu việc nghe lành trung tín phải biết kính sợ trước sự cáo trách của Đức Thánh Linh, biết vâng phục và làm theo những tiêu chuẩn đạo lý của Đức Chúa Trời, tinh kính uy quyền trước Đấng Christ và yêu mến lời hành sống của Ngài. Nous devons abandonner tout ce qui est faux, charnel et futile pour notre vie, afin d'être capable de devenir un serviteur bon et fidèle. En plus, le Seigneur exige du bon serviteur, du fidèle serviteur, de savoir reconnaître dans la crainte les reproches éducatives du Saint-Esprit, d'obéir et de suivre les normes éthiques de Dieu, de croire et de respecter l'autorité divine devant le tribunal du Christ, tout en aimant sa parole vivante. Bây giờ chúng ta cần phải tập tành sự tinh kính. Đây là thái độ tích cực cho người hầu việc Chúa. Nous devons, deuxièmement, nous exercer à la piété. Et c'est une attitude active pour le serviteur de Dieu. Với hai điều, học lời Chúa và thông công cầu nguyện với Chúa và với nhau. Việc học lời Chúa, tập tành sự tinh kính là làm quen thói tốt về đạo đức Cơ Đốc, thích nương mình vào lời Chúa để nuôi đời sống chúng ta, để giúp chúng ta hầu việc Đức Chúa Trời tốt hơn. Đây là thái độ tích cực trong cách hầu việc Chúa. S'exercer à la piété, il y a deux points. D'abord, étudier la parole de Dieu, et ensuite, communier dans la prière avec Dieu et avec les autres. Étudier la parole de Dieu, c'est s'exercer à la piété, c'est une bonne habitude pour la vertu chrétienne. Utiliser la parole du Seigneur comme notre nourriture spirituelle pour nous aider à mieux servir. Et c'est une attitude positive dans notre manière de servir le Seigneur. Phải luôn luôn tập tành giữ thói quen học lời Đức Chúa Trời để nuôi sống đời sống thuộc linh của chúng ta.
Như vậy chúng ta mới lớn lên trong niềm tin tốt. Ainsi, nous pouvons travailler facilement dans nos tâches au service du Seigneur. Il faut toujours garder de bonnes habitudes, apprendre la parole de Dieu pour nourrir notre vie spirituelle. Alors, notre foi grandira dans la bonne direction. Chúng ta cần có sự trông cậy vào Đức Chúa Trời, sống trong lời của Chúa, thấm nhuần trong lời hàng sống của Ngài và luôn luôn hít thở lời dạy của Ngài một cách sâu nhiệm, thì Ngài sẽ bổ dưỡng cho tâm linh chúng ta ngày một lớn mạnh thêm lên. Nous devons avoir confiance au Seigneur, vivre par la parole de Dieu et s'en imprégner. Prenons son enseignement comme une respiration profonde du souffle de vie et il fortifiera notre croissance spirituelle. Như tôi trong công việc tập luyện thân thể, mỗi ngày tôi tập thể dục, luyện tập những động tác vận động, phải hít thở rèn luyện thân thể thường xuyên. Và việc tập tành này tạo nên thói quen vận động thân thể mỗi ngày. Một ngày mà tôi không luyện tập thì tôi sẽ cảm thấy khó chịu, thấy mỏi mệt và gân cốt thấy lỏng lẻo. Pour moi, je pratique quotidiennement et régulièrement des mouvements corporels et des exercices de respiration, afin d'habituer le corps à l'entraînement chaque jour. Un jour, sans exercice, je me sens mal à l'aise, fatigué, mes muscles semblent contractés et mes tendons lâchent. Cũng như vậy trong tâm linh, nếu chúng ta tập tành sự tinh kính, vâng phục, thông công, học lời Ngài, đầu phục Ngài mỗi ngày, thì chúng ta sẽ dần dần tạo ra thói quen trung tín, tinh kính với Ngài. Chúng ta sẽ tạo được thói quen đối và thèm khát Chúa. Có thế chúng ta mới xứng đáng là con người để Chúa giao việc và xứng đáng trở thành người hầu việc ngay lành trung tín. De même, dans l'esprit, si nous pratiquons la piété, l'obéissance, la communion fraternelle, l'étude de la parole, l'obéissance à Dieu tous les jours, nous finirons par susciter une habitude de fidélité et d'attachement envers le Seigneur. Nous provoquerons ainsi l'habitude d'avoir faim et soif de la parole de Dieu. Peut-être serons-nous alors dignes d'être choisis par Dieu pour devenir son bon et fidèle serviteur. Thông công cầu nguyện với Chúa với nhau là điều thứ hai. Nhiều anh em trong Cơ Đốc nhân nhưng lại không có sự thông công tốt với nhau. Chúng ta không nương cậy vào Chúa, chắc chắn chúng ta sẽ gặp ngay sự trục trặc với con người. Và mối giao thông chúng ta với Chúa có trôi chảy, thì mối giao lưu giữa con người chúng ta mới trở nên thuận lợi nhẹ nhàng. Có như vậy, chúng ta mới dễ dàng làm tốt trong công việc phục vụ nhà của Chúa. Dans l'exercice de la piété, le deuxième point est de communier avec Dieu et avec les autres dans la prière. De nombreux frères et sœurs chrétiens n'ont pas de bons rapports avec les autres chrétiens. Si nous ne nous confions pas sur Dieu, sûrement nous aurons des problèmes relationnels avec autrui. De la communion que nous avons avec Dieu découle la communion que nous avons avec les autres. De cette bonne relation, nous pouvons facilement accomplir et bien accomplir notre tâche de service pour la maison de Dieu. Như Phaolô bảo trong câu 8, vì sự tập tành thân thể ích lợi chẳng bao lâm, còn như sự tinh kính là ích trong mọi việc. Vì có lời hứa đời này và về đời sau nữa, ấy đó là một lời nói chắc chắn đáng đem lòng tin trọn vẹn mà nhận lấy. Comme le dit l'apôtre Paul dans le premier épître de Timothée chapitre 4, exerce-toi la piété, car l'exercice corporel est utile à peu de choses, tandis que la piété est utile à tout, ayant la promesse de la vie présente et de celle qui est à venir. C'est là une parole certaine et entièrement digne d'être reçue. Và như vậy, theo tinh thần của Phaolô, ông khẳng định cho chúng ta thấy việc luyện tập sự tinh kính cần thiết và quan trọng trong tâm linh, không những chỉ có đời này mà còn đến đời sau nữa. Còn việc luyện tập thân thể thì chỉ kéo dài trong đời này mà thôi. Et ainsi, dans l'esprit de l'apôtre Paul, il nous confirme que la pratique de la piété est utile et importante pour notre vie spirituelle, non seulement dans cette vie, mais également dans la vie à venir. Quant à l'exercice physique, il ne dure uniquement que dans cette vie. Sứ đồ Phaolô cũng có nói trong câu 10: và nếu chúng ta khó nhọc và đánh trận, ấy là để sự trông cậy ta trong Đức Chúa Trời hằng sống. Ngài là đấng cứu Chúa của mọi người, mà nhất là của tín đồ. Paul nous dit également dans verset 10, nous travaillons, en effet,
et nous combattons, parce que nous mettons notre espérance dans le Dieu vivant, qui est le sauveur de tous les hommes, principalement des croyants. Chúng ta phải tập tành khó nhọc như là trong đánh trận và chiến đấu như vậy. Tập tành sự tinh kính không phải là đơn giản, nó đưa chúng ta vào những khó khăn, nên cần phải có sự hỗ trợ giúp sức của Chúa kèm theo. Nous devons nous entraîner durement, comme dans une bataille et un combat. Pratiquer et appliquer la piété n'est pas si simple. Cela nous entraîne vers des difficultés. Donc, nous avons besoin de solliciter le soutien et la force de Dieu. Ví dụ ở Mỹ, khi trở thành mục sư quản nhiệm hội thánh, thì vị mục sư đó sẽ nhận được một hợp đồng cam kết với số lương bao nhiêu đó, bảo đảm số giờ làm việc bao nhiêu đó, số giờ chăm sóc tín hữu bao nhiêu, hoàn thành công việc chân chiên đạt hiệu quả bao nhiêu %. Nếu ông mục sư không làm cho hội thánh phát triển, thì nếu ông mục sư làm cho hội thánh phát triển thì ký tiếp hợp đồng, còn không thì cắt đứt hợp đồng và mời ông đi ra khỏi hội thánh. Aux États-Unis, vous savez, quand un pasteur devient le responsable d'une église, il reçoit un contrat formel précisant les conditions et les obligations du ministère pastoral. Le salaire accordé, le nombre d'heures de travail, le temps imparti pour s'occuper des paroissiens, le résultat quantitatif en pourcent de l'efficacité du rôle de berger sur ses fidèles. Si le résultat est satisfaisant avec la croissance de l'Église, le contrat sera renouvelé l'année prochaine. Dans le cas contraire, le pasteur sera remercié pour ses bons et loyaux services en quittant l'Église. Họ chỉ cần yêu cầu công việc dành cho mục sư thôi. Còn ba mục sư tự lo, hay con cái mục sư thì không ảnh hưởng và không cần giúp đỡ gì cả. Naturellement, ces églises ont besoin juste du pasteur et de son service. Quant à son épouse et à ses enfants, ils ne font pas partie du contrat et ils n'ont pas besoin de quoi que ce soit. Đó là họ đang cần và chọn một mục sư trong công việc, chứ không phải họ cần một người giúp việc theo tiêu chuẩn và cách chọn lựa của Chúa, tức là chọn người giúp việc trung tín ngay lành. Ces églises ont besoin du service d'un pasteur choisi selon les normes du marché d'emploi, et non selon les critères de Dieu qui demandent un serviteur bon et fidèle. Đó là lý do tại sao có nhiều tiên tri giả, nhiều giáo sư giả, nhiều con người không chân thật len lỏi vào trong hội thánh, chen chân vào trong công việc Đức Chúa Trời. Họ chân chiên và dẫn chiên làm xáo động hội thánh Chúa vì chỉ làm hoàn thành công việc hợp đồng. Họ không có sự chân thật, tinh kính, yêu mến, nghe lành với hội thánh Chúa. Voilà pourquoi il y a beaucoup de faux prophètes, beaucoup de faux docteurs, beaucoup de gens qui ne sont pas honnêtes, qui se glissent dans l'Église pour s'occuper des œuvres de Dieu. Ce sont des bergers qui guident et conduisent les brebis de Dieu dans les turbulences de la vie. Car leur motivation est en fonction de l'exécution du contrat du travail. Ils n'ont pas de sincérité, pas de bonté, de fidélité, d'amour pour l'Église de Dieu. Kính thưa hội thánh, chúng ta thấy rằng chỉ có hai tiêu chuẩn. Trung tín nghe lành thì ai cũng có thể là người giúp việc cho Chúa. Chúa sẽ bổ sung cho chúng ta những tiêu chuẩn còn lại nếu chúng ta làm được hai điều: học lời Chúa để tập sự tinh kính, thông công cầu nguyện với Chúa và giữa chúng ta với nhau. Chers assemblés, nous remarquons qu'il suffit seulement de deux critères, fidélité et bonté ou honnêteté. N'importe qui peut devenir le serviteur de Dieu. Le Seigneur nous complétera les critères restants si nous arrivons à réaliser deux choses. Premièrement, apprendre la parole du Seigneur pour s'exercer à la piété. Deuxièmement, communier et prier avec Dieu et entre nous. Nguyện chúng ta luôn trông cậy, luôn ngắm nhìn và đi theo sự hướng dẫn của Đức Chúa Trời để trở thành người hầu việc Chúa, chân thật, nghe lành, tinh kính với Ngài. Hầu cho khi gặp Ngài, chúng ta sẽ được Ngài khen thưởng là người đầy tớ trung tín nghe lành, nhằm nhận được phần thưởng của Ngài khen rằng được lắm, hỡi người giúp việc nghe lành. Amen.
puissions-nous compter sur le Seigneur, observer et suivre sa volonté pour devenir des serviteurs de Dieu sincères, saints, pieux, bons et fidèles, de sorte que lorsque nous nous présenterons devant Dieu, il nous félicitera comme son fidèle et bon serviteur. Et la meilleure des récompenses de la part du Seigneur pour nous, c'est sa parole qui dit ceci. C'est bien, bon et fidèle serviteur, tu as été fidèle en peu de choses, je te confierai beaucoup, entre dans la joie de ton maître. Amen.